paste, then go live. See what happened here. Always some technical problem. Even though I am a technical person, I teach computer for a living. And I used to teach computer for a living, but so let me see what we at. I assume I am live. All right, well. All right, there you go. Let me see, let me confirm. It's a 2:03 now. Let me check. Can anyone over there tell me I'm live or not? Because on my Zoom in, it said I'm live. I'm on Facebook with my phone, and it's still the song being played. Okay, now you may want to. Okay, I am live right now. I can see myself live on my Facebook. So, Okay. are you sure of that? And let me resend you the information here. You're good. You're live. Am I? Yes. Okay, so thank you so much. And I will see you in a few minutes, all right? All right. Thank you, sir. All right, let me get this in. Good, quý oh, wow. Always some problem, technical-wise. Một lần nữa, chúng tôi xin đến cùng quý vị qua chương trình Việc Sống Weekly. Hôm nay chương trình thì có sự tham gia của thị trưởng Mayor Stephen Kepley. Chúng ta sẽ nói về Census năm 2020. Và trước khi chúng ta đi vào chương trình với thị trưởng, một người bạn thân của cộng đồng chúng ta, tôi xin nói sơ qua một số news của cộng đồng liên quan đến cộng đồng của chúng ta. Việc đầu tiên khi bắt đầu tôi xin được nói cùng quý vị là chương trình Việc Sống phát sóng hàng tuần vào 2 giờ PM cho đến 3 giờ, nhiều lúc 4 giờ, những chương trình đặc biệt. Một lần nữa, chúng tôi không phải là những nhà phát thanh ngành nghiệp. Cuộc sống hàng ngày chúng tôi có những cái công việc riêng. Nhưng mà từ khi tờ báo Việc Sống bị COVID-19 đình chỉ, chúng tôi không có phát ra được cho quý đồng hương, thì chương trình Việc Sống thay thế vào đó để đến cùng quý vị. Mục đích là để đưa những thông tin liên quan đến cộng đồng chúng ta. Và mục đích là để tìm những người có khả năng, những người chuyên viên về ngành nghề, về những đề tài mà chúng ta nói chuyện. Vì ở ngoài kia thì quý vị biết rất là nhiều tin tức, nhiều lúc không tốt cho lắm. Tôi thì không dám nói nhiều, nhưng mà quý vị cũng biết điều đó. Cho nên chương trình Việc Sống cố gắng dùng nhấn mạnh chữ cố gắng, và hy vọng sẽ đóng góp một phần nào đó trong cộng đồng chúng ta. Không hẳn là có phải là, tôi thường nói là try to help, cố gắng giúp, chứ không phải là chưa chắc đã giúp được gì cho quý vị. Và tiền đây chúng tôi xin cảm ơn những nhà tài trợ cho chương trình Việc Sống. Tôi không có, vì thời gian ngắn hạn, tôi sẽ dành mention từng những tài trợ sau. Thì bây giờ tôi xin đi vào chương trình hôm nay. Việc đầu tiên, tin tức của cộng đồng chúng ta.
liên quan đến Covid thì cho đến bây giờ tại quận Kent là thành phố là quận chúng ta ở thì cho đến ngày hôm nay là tổng cộng là có 2.611 người test positive về Covid, và có khoảng con số đây là tôi đang nhìn thẳng vào cái website của Kent County đây là 48 người chết. Nếu quý vị ai cần vào website để biết về thông tin của Covid thì vào Access Kent, ACCESSKENT accesskent.com. Nơi đó sẽ có những thông tin rất là chính xác cho quý đồng hương. Phần tới tôi xin nói là cũng về liên quan đến Covid. Hiện cho đến ngày hôm nay, tiểu bang Michigan có khoảng là, tôi nhìn vào cái news đây là 1.374.751 người được hưởng tiền thất nghiệp, tiền mà liên quan đến cái dịch Covid này, và tổng cộng là 5 tỷ 625 triệu đã đưa ra đã đài thọ cho riêng tiểu bang Michigan. Phần tới liên quan đến cũng về Covid. Một người đàn ông tại tiểu bang Florida giết vợ mình tại vì vợ mình bị nhiễm Covid. Theo Fox News của ngày hôm qua. Hy vọng rằng cảnh sát sẽ bắt được, và theo tin tức là hình như đã bắt được rồi, thì sẽ trừng trị những người vô lương tâm này. Và cái phần cuối cùng tin tức cho cũng liên quan đến Covid-19. Trong đợt Covid này, trong cái cơn dịch này thì một cái điều mà tôi cảm thấy hãnh diện, mình là người Việt Nam, là có rất nhiều tờ báo của Mỹ và khắp thế giới đã ca ngợi cái tấm lòng dâng hiến, tấm lòng hảo tâm, cái tự nguyện đóng góp vân vân của người Việt của chúng ta khắp thế giới, đặc biệt là tại những thành phố, những cộng đồng đông người Việt ở trên toàn những tiểu bang của Hoa Kỳ. Đó là một điều chúng ta lấy làm hãnh diện vô cùng. Tôi thường nói trong bóng tối có ánh sáng, thì thực sự qua cái cơn dịch này là một bóng tối thực sự, nhưng mà cộng đồng chúng ta tỏa sáng trong cái công việc đóng góp và hỗ trợ. Đặc biệt chúng ta không quên tại tiểu bang của chúng ta ở trên Detroit, tôi biết anh em ở trên đó làm rất nhiều việc cho cộng đồng trên đó. Và ở dưới này Grand Rapids, khi tôi nói tiểu bang Michigan thì chúng ta có nhiều thành phố, có nhiều quận lắm, nhưng mà hai thành phố lớn nhất như quý vị biết là Detroit và Grand Rapids, đông người Việt ở. Thì ở dưới Grand Rapids này chúng ta cũng có rất là nhiều người Việt, có nhiều cơ sở thương mại đã đóng góp cho cái việc tiếp tế những khẩu trang, những cái bao tay, những cái vật dụng cho bệnh viện, cho nhà thương, cho những cơ quan sức khỏe. Điều chúng ta rất là hãnh diện. Hôm nay thì chương trình hôm nay chúng tôi chọn, hàng tuần chúng tôi chọn một đề tài. Đề tài hôm nay liên quan đến Census 2020.
và rất là hãnh diện được có sự hiện diện của thị trưởng Stephen Kepley. Mr. Kepley, are you ready? I am. All right. Let's go to it. Let me get to the questions. So first and foremost, I am very thankful for your being here today. And I know you are a great friends of our community. And I'm proud to say you are a personal friend of mine. And it's an honor to know you. And it is such a great privilege to have you here today. So welcome to the Vixon Weekly News Community. Thank you, sir. Oh, So before we begin, why don't you introduce yourself a little bit? I know that I can do that, but I think it's better I leave it to you. And then after that, we can go through the questions. excellent. Well, thank you so much for allowing me to be on your show to talk directly to your friends and the community that's listening. My name is Stephen Kepley. I am the mayor for the city of Kentwood. I've actually been working with the city for 17 years. First 11 years, I worked as the city engineer and building official. My official title was Director of Engineering Inspections. So I started when I was 37, I believe. And I got a lot of my knowledge of how a city runs by, running two departments. And so I spent a lot of my time building things. I remodeled City Hall. I built the library. I built lots of roads and our trail systems and park improvements. I did a lot of building in those first 11 years, but I'm also got to know how does the city operate. And so in 2013, I did run for mayor. And here in the city of Kentwood, the mayor's position is a little bit different than most other positions, mayor's positions throughout Michigan. It's a full-time job and I wear two hats. I wear the mayor hat and I'm also wear the city manager hat. So it's a strong mayor type of position. And technically it's a little bit different than a strong mayor. I don't have veto power, but I do run the day-to-day operations of the city. So it's a full-time job. I tell people that I have 52,000 bosses and I can't hide behind anyone. It's either, I'm the mayor, I'm the city manager, and the buck truly stops here. I do have a lot of help with great staff, great professional staff here at the city. And also we have 6 other elected officials, city commissioners, to help set policy as we go to the future for what we have for our residents and for ourselves, for Kentwood. A lot of exciting times, a lot of some really incredible news during this COVID crisis that we're in. That I'd like to share with you, but I know we're here to talk about census, and I'm eager to help spread a little bit of good information to our residents to encourage them to get online and fill out the census. So thank you so much. Great. I know that recently the great news about the donated land for the park, and we can talk about that later on. Okay. So the first question here is, briefly tell us what is Census 2020? And while you're saying it, please pause it so I can basically translate it, because this is more of a bilingual program. Okay. Also, that is the mission behind it. Otherwise, I would not be here, because all the news in English out there already. But we have some elderly and some new arrival that need to be served. So that's why we have this program. Okay. So go ahead. All right. So what is a census? If you want to translate it. Census là cái gì? A census is simply counting people. Census là đếm dân số. And the question is, why count the US population? Và câu hỏi tại sao chúng ta phải đếm dân số? That number that is counted is used in many different ways, both on federal, state, and local levels of government.
con số được đưa ra sẽ phục vụ nhiều tầng lớp từ liên bang, tiểu bang và thành phố trong những cái liên quan đến tài chính. We'll start on the federal level. How do they use the population number on the federal level? Ở cái tầng cấp liên bang thì con số này sử dụng được như thế này. The first thing is influence in Washington, D.C. by designating the representatives, House of Representatives by state. Con số này quyết định là được bao nhiêu thượng nghị sĩ, hạ nghị sĩ và dân biểu cho tiểu bang. So they will take the entire population number that is found by the census, and they're going to divide that by 435, which represents the number of representatives. And that is how many people are represented by one congressman. Okay. Tóm tắt lại là con số dân số sẽ được chia, và từ con số chia đó sẽ quyết định mỗi tiểu bang được bao nhiêu người đại diện cho tiểu bang Michigan ở cái tầng cấp của liên bang. So right now there's one congressman or woman represents 747,000 people. Cứ mỗi tạm thời bây giờ trung bình là mỗi người hạ nghị sĩ, tức là dân biểu đấy, là đại diện cho khoảng 700.000 người. So there's some states in the United States that only have one U.S. congressman or woman. Có nhiều tiểu bang chỉ có một người dân biểu mà thôi. California, which has a large population, have over 50 congressmen and women in D.C. Wow. Nhưng như những tiểu bang lớn như Cali là có hơn 50 dân biểu. So we want to make sure that we count everyone so that we can have the proper representation in Washington, D.C. for the state of Michigan. Vậy cho nên riêng tiểu bang Michigan chúng ta cần phải đếm dân số kỹ để thật đáng có tiếng nói chúng ta tại liên bang. Having proper representation for Michigan is so important because sometimes the decisions are about money going to certain regions of the country, and we want to make sure that we have the proper number of votes per our population to represent us and hopefully have things come our way because of the number of votes we have. Quyền lợi của tiểu bang là đến từ những cái tiếng nói của những người dân biểu. So the next is funding. A lot of the federal and state funding comes based on this number, this census number, this population number. Bây giờ chúng ta nói đến tiền. Đầu tiên là tiền đâu? Thì hàng tháng, hàng năm, hàng ngày tiểu bang nhận tiền từ liên bang. Vậy liên bang gửi đến cho tiểu bang dựa trên con số dân số. So we're still on the federal level talking about the census. And so this number on the federal level can be used to allocate funds related to schools and also like school breakfasts, free lunches, special education, and other things that would go directly to our schools from the federal level. Những số tiền này liên bang viện trợ cho tiểu bang đến nhà trường, bệnh viện, vân vân, và dựa trên con số của chúng ta. A second funding from the federal government is called Community Development Block Grant Funds. We call them CDBG, which represents the first letter of that word. Those are federal dollars coming to the local level, and it's based on population. Một cái nguồn tài trợ lớn của tiểu bang nhận từ liên bang là ngân quỹ để xây dựng cộng đồng. These funds are used. These community development block grant funds, and I know that's a long word,
pay for infrastructure, roads, sidewalks, parks, trails, and other infrastructure improvement. Tiền này đi đến xây cất đường xá, cầu kỳ, đủ các những cái hạ tầng cơ sở của thành phố và của tiểu bang. So if we go into the next level of government down, that's the state government. This census number, the number of population, is in the equations used to calculate road funding. Khi chúng ta nói đến census, con số này được dùng ở cái tầng cấp của tiểu bang, thì nó thường khi liên quan đến cái tiền trợ cấp cho đường xá cho những thành phố. I'm not sure if this would work. I do have on my screen here that I can share it, where you can maybe see it, but maybe that's not important. But there are, and I can show it if you would like. We can see. Yeah, sure, absolutely. Let's see if we can do it. I'm going to share it and see if it comes up. Do you see that, Phil? And can our audience see that? Hold on, let me get to. I think I have to go to the Zoom and Zoom, and then I see it, but I don't know if the audience see it or not. Okay. Well, I tell you what, they might be watching us. Yes, they do. Okay. So if you look at the bottom where it's highlighted by yellow, you will see the first is major streets, and the next is population. And so that census number is placed in that line. And for this fiscal year, we will get $60.12 for each person that is accounted for in the census. I'm going to explain that. Nói đến cái tiểu bang thì con số họ chung là họ dùng nhiều cái công thức lắm, mà đây là một trong những công thức ở đây. Ông thị trưởng không nói, nhưng tôi biết họ dùng nhiều công thức lắm. Nhưng mà ở đây thì nói về đường xá thì mỗi người được fund được là 60 đô 12 cent cho mỗi người trong cái thành phố nơi chúng ta ở. Okay. The next line has major miles, but you multiply it by the population factor, which comes from the census number. So right now we were below 50,000. After the census, we think we're going to be above 50,000, and we just increased that number by 0.1, which is great. And then how do you get to the 17,340? So you multiply the number of major miles times the population factor, multiply that by the 17,340, and that becomes a number. And then population factor again comes in with the next line, and then the population number comes in on the fourth line, and that's multiplied by $20.04. So you add all that up, and that is what a city will be getting for that year. And as you can see, 4 of those line items are directly related to the census. Nói tóm tắt lại là cái con số mà thành phố nhận được từ tiểu bang. Khi nãy chúng ta nói là liên bang nhận được từ tiểu bang nhận tiền từ liên bang, và bây giờ là thành phố nhận từ tiểu bang. For state receive from federal, and then city receive from state. Okay, go ahead. Okay, so I'm going to go ahead and I'm going to stop sharing. So we'll back to the normal. So you can really see where it is a direct correlation between the number of population and the actual dollars we get for the road construction and maintenance. Very important. Very important. That is so important. Thank you so much. I'm a numbers guy. I love equations. And so I like to show it because it speaks my language. I know it doesn't speak everybody's language because it's math, but for all those math folks out there, I think the light just went on. Hey, I know you're an engineer, so am I. So we love number, right?
So the next question here is why? Well, we sort of based on what you said, we will know, right? But let me kind of reiterate it. You know, why is so important for everyone to participate in this? Two things: influence in Washington, D.C., and funding that supports the local area. Câu hỏi ở đây là tại sao nó rất quan trọng để chúng ta tham gia trong cái đếm dân số này. Hai cái quan trọng nhất là đại diện quyền lợi của chúng ta tại liên bang và tiền. So I think the next question is, what does the census ask? And I'd like to just talk about that a little bit. The census asks 9 questions. Câu hỏi ở đây là quý vị là những câu hỏi tôi đặt ra, tôi đã gửi cho ông trước, cho nên ông dựa trên những câu hỏi đó ông đang nói chuyện. Thì một câu hỏi đó thì là con ở đây là cái trong cái census đó, okay, có bao nhiêu câu hỏi thì nó có gồm 9 câu hỏi. Rồi. And I will name off the 9, and I'll do it in sets of 3 for you. Okay? So the first set is name, age, and gender. 3 câu hỏi đầu tiên liên quan đến tên, tuổi và trai hoặc gái. Okay. The next 3 questions is ethnicity, race, and number of people in the household. So ethnicity, race, and number of people in the household. 3 câu hỏi tới là liên quan đến là nguồn gốc, chủng tộc và tuổi, ethnicity, race and what? Number of people in the household. Và số người sống trong gia đình, mỗi gia đình chúng ta. And then they ask for the names of the people in your household. Và chúng ta phải kê khai từng người một ở trong nhà của chúng ta. And they ask for their age and their gender and their ethnicity and race. Yeah. Nam hoặc nữ, tuổi, trai hoặc gái. So 2 more questions. The next to last is they ask if you own or rent your home. Và 2 câu hỏi cuối, câu hỏi nữa là chúng ta đang mướn nhà hoặc là chúng ta đang là chủ nhà. And the last is they ask for a phone number in case they need to call you to clarify some of your answers. Và cuối cùng là số điện thoại chúng ta nếu họ cần phải gọi chúng ta. So I personally have filled out the census. I have a total of 5 people in my household, and it took me probably 7 minutes. Yep. And quý vị ơi, cái census câu hỏi rất là đơn giản, chỉ có 9 câu hỏi mà tôi nghĩ là ai cũng làm được và làm trong vòng khoảng 10 phút là cao nhất. Okay. So those are the 9 questions. Pretty simple, and I really encourage everyone to go online. You go on the computer if you have one. We were encouraging people to go to the libraries, but they're closed because of COVID. But you can also call in on a phone. Someone will answer it, and they can take the information over the phone. Good. I know that each family received a letter. Okay. Let me say in Vietnamese, mỗi gia đình chúng ta hầu hết là ai cũng nhận được một cái lá thơ, thì chúng ta trả lời qua lá thơ đó, hoặc chúng ta lên online. So in case those who did not receive the letter, who couldn't go to the public place like library, okay, they can call in, like you said. What number should they call in? Well, they can call the following number, 844 330 2020. Nếu mà chúng ta cần
không có cái đơn đó chúng ta có thể gọi số 844 330 2020 844 330 2020 để được và ở đó I know they have all language out there, right? I mean, just in case people who have a language barrier. Yes, they have numerous languages and interpretations, so that should not be a factor. Yeah, và tôi biết rằng quý vị đừng có quan tâm cái bất đồng ngôn ngữ, tại ở đó có họ nói tiếng Việt, tiếng Hoa, tiếng cái gì cũng có hết á. Cho nên cái gì cũng có thì ngôn ngữ nào cũng có. Cho nên quý vị đừng quan tâm điều đó, nên tham gia. Và tôi biết rằng ở thành phố Kenwood rất nhiều người Việt ở đó, và hy vọng rằng quý vị đừng có bỏ lỡ cơ hội này, tại vì nếu chúng ta không làm điều này thì là một cái sự mất lớn lao cho thành phố chúng ta đang ở, và khi thành phố chúng ta mất quyền lợi thì chính chúng ta mất quyền lợi. Now I know the number, but I want to hear from you. So let's say if I didn't fill out the survey, in my family, in my case, I have 3 of my kids. They still use our address, even though they don't live at the home. Well, they in and out. And I also have 6 foster kids. That's 9 kids plus my wife and I, so that makes 11, right? Now, if I didn't fill out the census, that is a lot of money. Am I correct? That is a lot of money. You're very correct. I've heard the number of around $18,000 per person for the 10 years. That's what I have heard the same. So the average funding is about $1,800 per year, per person. Time for 10 years, come out to be 18,000. Yeah. In my case, 18,000 times for 11, that's close to 196 something thousand for the state if I didn't fill out. That's right. That's a whole lot. That's a whole lot of money. That's a couple $100,000. Okay. And that money will be going elsewhere. It will be going to California, it'll be going to Texas or another state, just not here in Michigan. So we want to make sure we count everyone. Okay. So câu hỏi đây quý vị là tôi vừa dùng thí dụ như nhà tôi có 3 đứa con ruột, 6 đứa con nuôi. Tuy rằng nó không còn ở nhà nhưng mà nó vẫn trong địa chỉ ở nhà. Thì là 9 đứa con cộng thêm 2 vợ chồng 11 người. Trung bình liên bang gửi về tiểu bang khoảng 1.800 đô mỗi người mỗi năm, và 10 năm họ đếm dân số một lần. Thì tức là nếu tôi không có fill out cái census đó, là cứ tính là 11 dân cho 1.800 dân cho 10 năm thì gần 200.000 đô mà tiểu bang Michigan sẽ bị mất. Cho nên chỉ một con số rất là lớn. Nice. Is there anything else? Any other questions you might have, Phil? I know one of because I participate in some of the meetings and some of the community forums, okay? And there's a lot of reason why people don't want to fill out the census. And for you and I, it doesn't make no sense. But for a lot of these folk, it makes sense to them, and we have to find ways to elevate the concern. The concern here is, maybe they want to find out whether I am a citizen, whether I'm legally living here, and maybe they use my information to do something that's not good for me. Right. So there's definitely a separation for the information at the census, that they are not sharing any information to any other agencies concerning that whole issue of legal versus illegal or undocumented residents. Even the city, we would love to find out who hasn't signed the census yet, and we can't get that information.
because we would love to go around and knock on their doors saying, please, please, please fill out the census. But all that information is very held extremely confidential. Kính thưa quý vị, một trong những cái quan tâm mà tôi đi họp rất là nhiều lần, thì một trong lý do mà người ta sợ, người ta không dám phill out tham gia cái census này là người ta nghi rằng là nhà nước sẽ biết mình là dân thường trú ở đây, hoặc là dân đến đây bị bất hợp pháp, hoặc là mình có quốc tịch, không có quốc tịch, rồi những cái thông tin họ lấy từ mình, họ sẽ dùng những cái công việc mà có thể không có lợi cho mình lắm. Thì tôi có nói cái quan tâm này với ông thị trưởng, thì ông nói rằng là đó là một cái sự ngộ nhận rất lớn, tại vì những thông tin này là thuộc về tài sản của liên bang, và liên bang không có quyền làm những cái chuyện mà chúng ta nghi ngờ. Nó chỉ có đáp ứng cho một cái mục đích là đếm dân số mà thôi. Kể như thành phố, như ông nói, chính thành phố ông cũng muốn biết là bao nhiêu người đã fill out và bao nhiêu người không fill out, ai như thế nào thì cũng không có quyền biết. Tóm tắt lại là người ta nói với mình rằng họ sẽ không dùng thông tin này để sẽ đem đến những cái hại, nhưng mà một số người ta nghĩ. Thì cái phần ở đây rất là, người Việt chúng ta thì không có nhiều, nhưng mà cộng đồng người Mễ đấy, họ rất là quan tâm cái phần này, tại vì chúng ta biết là lý do tại sao. Thì ông một lần nữa trấn an với chúng ta rằng là cái công việc đó những cái việc đó sẽ không có xảy ra. Well, last but not least is how can you and I, the community leader, the church, and those who have a stake at this, what can we do together to make it, to achieve the goal that we need? Well, I think what you're doing right now is it's incredible what you're doing right now. And I think it's so I greatly appreciate what you're doing right now. We have sent out letters to pastors and other ministers of faith out there. And we've sent letters to store owners and all sorts of other organizations to encourage people, to encourage others to fill out the census. Kính thưa quý vị, đây là một cái công việc rất là quan trọng đối với cộng đồng chúng ta, và đối với người Việt chúng ta. Thường khi chúng ta có một tấm lòng yêu mến nước Mỹ phải là rất là đặc biệt, và chúng ta thường mang ơn đất nước này rất là nhiều, tại vì cái hoàn cảnh của chúng ta mà chúng ta được sống trong quê hương này là một cái ơn mà chúng ta không bao giờ mà quên. Nhưng mà nói bằng miệng không đủ quý vị, chúng ta phải chứng minh qua hành động của mình. Một trong hành động đó là bằng cách chúng ta phải fill out cái census để cộng đồng chúng ta, để thành phố chúng ta không bị mất quyền lợi. Thank you so much. Now, before we conclude it, let's talk about, we have some minutes here, talk about some of the good news we have with the city. Go ahead. Well, we had great news last week. The city received a free gift, a donation of 109 acres of land in the heart of the city to be used by our residents and by West Michigan for recreation purposes. Wow. So this is one of the three, right? Excuse me? So you said you will receive three good news, and this is one of the three. Well, this was the major good news. Okay, good. So let me go with the major one first, okay? Tôi hỏi ông, tôi biết là thành phố Kenwood thì phải nói là thành phố Grand Rapids như thành phố Kenwood
Thì thành phố Kenwood thì đông người Việt chúng ta sống hơn thành phố Columbus, quý vị biết hay không? Đó là cái điều mà không ai nghĩ tới đấy. Ít có ai biết, ít có ai có thể là biết. Thì tuần vừa rồi có một tư nhân donate tặng cho thành phố Kenwood 109 acre mẫu đất để dùng làm công viên cho thành phố. Và cái 109 acre này là tôi biết nó nằm ở gần đường East Barlife và đường 36 đấy, cũng là nằm trong trung tâm thành phố. Đây là một cái tin rất là good news. Thank you. I mean, that's great news. It's wonderful. I encourage everyone to go out to this site. It's located at the corner of Schaefer and 36th Street. It's the former Stormy Creek Golf Course. I encourage you to go with your loved ones, your kids, your pets, and walk the site and see what a gem this is in Kentwood. Một lần nữa thì ông nói là nếu quý vị có thời gian đấy, ông rất là khuyến khích quý vị đến đó để xem cái miếng đất đó là góc đường 36 với Schaefer. Cái khu này thì đúng ngay trung tâm của Kenwood, 109 acre. Đây là một cái miếng đất là phải nói là đất vàng đấy, nhưng mà ai đó cho 1.109 acre cho thành phố. Thì một lần nữa chúng ta phải là trân quý cái tấm lòng hảo tâm của người Mỹ mà chúng ta có thể học hỏi được cái cách dâng hiến của họ cho xã hội. So, anything else? Well, some other good news, I think, is trying to get the economy back up and running. And so we are starting, and you'll see in Kentwood, road and infrastructure projects, construction projects that are going on. So we want to get people back to work, plus we need to fix our roads and improve our infrastructure. So I think that's good news. Và tin tức mà nữa là thành phố Kenwood bắt đầu tiến hành những cái project sửa đường, sửa cống, sửa những cái gì cần phải sửa cho công cộng. Và tại vì cái đợt Covid này bị đình chỉ rất là lâu, nhưng mà họ sẽ bắt đầu. I don't know if all the construction is good for my driving. Afterwards, it will be a lot smoother. All right. All right. And anything else? Yeah, lastly is, with the changes in the executive orders from the governor, you'll see more and more of our staff out taking care of the community. You'll see the parks being mowed and cared for. So we're trying to get things sort of back to normal, whatever the new normal will be. So I'm excited to start opening up the city again here in May. Ông nói ông rất là vui mừng thành phố sẽ bắt đầu sống lại sau một cái cuộc khủng hoảng này, và những công viên, những cái cơ sở hạ tầng của thành phố bắt đầu trở lại như bình thường. What a great news. And I think I am very hopeful, and I believe that, by beginning of June, that's when the summer started. We have a great summer. We're going to have a great summer. And I think everyone is really excited about the future. And once again, we thank you so much for your leadership. Thank you so much for your work with the communities of all the ethnic groups and whatnot. And you are a great person to have as a mayor. And thank you once again. Thank you so much. Thank you so much for your invites to your celebration New Year. Thank you. My wife and I, and we have a precious neighbor across the street who's from Vietnam, and she's sort of our guide. And so we really look forward to it. I took a lot of video and pictures of the event, and so thank you so much for
doing that for the community and inviting myself and my wife to participate. That's very kind. Thank you so much once again. Thank you. Ông cảm ơn cộng đồng chúng ta đã mời ông tham dự Tết. Thì năm nào từ khi tôi làm chủ tịch cộng đồng và cho đến khi tôi hết thì năm nào cũng mời ông và vợ chồng ông của gia đình ông tham gia Tết. Thì năm nào ông cũng đi. Thank you so much. God bless. Thank you. Thank you. Take care. Okay, you have a wonderful day, sir. You too. Bye bye. Kính thưa quý vị, chương trình trong cộng đồng mùa hè này thì không biết là chúng ta có picnic, có những cái gì hay không. Nếu có thì tôi sẽ thông báo sau. Hiện giờ cộng đồng chúng ta có rất nhiều anh chị em chúng ta làm ngành nail. Thì tôi biết rằng là sau ngày 28 là ngày cuối cùng tiểu bang không đình chỉ nữa. Thì bắt đầu ngày 29 là tiệm có thể bắt đầu trở lại. Xong vậy mong quý vị cẩn thận, vô cùng cẩn thận. Tại vì cái cơn dịch này nó còn kéo dài, nó không có một cái ngày nào là ngày cuối. Có thể là nó bị giảm bớt đi, nhưng mà biết rằng anh chị em trở lại đi làm thì cũng có nhiều người rất là lo lắng. Cố gắng tìm hết mọi cách để bảo vệ sức khỏe của mình và cố gắng tìm hết mọi cách để giữ cái mình phải nói là giữ chén cơm của quý vị, của cộng đồng. Tôi dùng những chữ chén cơm cộng đồng vì quý vị đây là tôi biết rằng là rất nhiều người trong cộng đồng chúng ta làm ngành nail, mà mỗi khi có chuyện gì không tốt thì nó sẽ tai hại hết rất có nhiều người anh chị em khác. Rồi những người làm hãng, làm xưởng, tôi biết là ở tiệm, nó ở hãng, một trong cái hãng lớn nhất của Mỹ là Amazon. Ở Amazon của thành phố Grand Rapids ở đường 68 với Patterson, nơi đó là một cái distribution mới. Ở chỗ đó họ đang mướn người, và tôi biết rằng là có một đứa con nuôi của tôi vừa xin và được nhận làm. Họ bắt đầu là 17,5 đồng K3, như cái nhất là 15 đô, và họ đang cần rất nhiều người. Một lần nữa, Amazon of Grand Rapids or West Michigan is hiring, đang mướn người. Ai cần công ăn việc làm đến đó apply. Chúng tôi rất là cảm ơn những cái sự hỗ trợ của cộng đồng với tờ báo của Việc Sống, tạp chí Việc Sống. Một lần nữa thì tạp chí Việc Sống sẽ bắt đầu trở lại sau ngày 28. Chúng tôi sẽ có những cái tờ báo hiện nó nằm trong kho, chúng tôi sẽ vận chuyển ra cho những tiệm, những nơi khác để phát đến cùng quý vị. Xin trân trọng kính chào quý vị lần này và hẹn gặp tuần tới trong chương trình Việc Sống Weekly. Chân thành cảm ơn quý vị. Hôm nay chương trình hơi kết thúc sớm một chút, tại vì có một khách chúng tôi mời và cuối cùng không có hiện diện được vì lý do gia đình. Do vậy cho nên chương trình chúng ta sẽ hết sớm 10 phút. Cảm ơn quý vị và hẹn quý vị tuần sau. Thank you.